Câu chuyện bắt đầu với nhân vật chính của chúng ta, Boji, một hoàng tử trẻ đã hứa với mẹ rằng cậu sẽ trở thành vị vua vĩ đại nhất sau cha mình là Bos, người hiện đang trị vì. Tuy nhiên, cuộc sống của cậu không hề dễ dàng, bởi Boji vừa điếc vừa câm, khiến việc giao tiếp với người khác trở nên vô cùng khó khăn. Căn bệnh này ảnh hưởng đến cậu đến mức, trong một lần đi dạo trong rừng, cậu bị một cái bóng kỳ lạ tên Ketch chặn đường. Ban đầu tưởng như sẽ bị tấn công, nhưng vì Boji không thể nói hay hiểu được lời nào, Ketch chỉ đơn giản lấy quần áo của cậu và buộc cậu phải quay lại chỗ đó vào ngày hôm sau để tiếp tục trộm cho mình. Điều đáng ngạc nhiên là Boji đồng ý mà không hề phản kháng, cho thấy sự vâng lời tuyệt đối với Ketch. Đây cũng là lần đầu tiên trong đời, cậu cảm thấy mình đã thật sự hiểu được lời nói của một ai đó. Hôm sau, Boji lại gặp Ketch và đưa quần áo cho hắn thêm lần nữa. Lúc này, Ketch không ngần ngại chế giễu và sỉ nhục cậu khi biết cậu vừa điếc vừa câm. Nhưng rồi hắn bắt đầu hối hận khi tận mắt chứng kiến việc ngay cả dân chúng trong vương quốc, bao gồm lính canh trong lâu đài, cũng coi thường Boji vì khuyết tật của cậu. Dù bản thân Boji thường không để tâm, nhưng sâu trong lòng cậu vẫn cảm nhận rõ sự khinh miệt đó. Trong lâu đài, hoàng hậu thứ hai Hy Linh, mẹ của hoàng tử thứ hai Daida, khi nhìn thấy Boji không mặc quần áo thì nổi giận, thậm chí suýt ra lệnh xử tử cậu. Sau khi Boji giải thích rằng cậu chỉ chơi cùng bạn, bà mới rút lại lời, nhưng trong thâm tâm vẫn cho rằng Boji là một hoàng tử bất tài, không xứng đáng làm vua. Bà thậm chí buông ra nhiều lời cay nghiệt khiến cậu bật khóc nức nở khi trở về phòng, minh chứng rằng dù không nghe được, cậu vẫn hiểu người khác nghĩ gì về mình. Trong khi đó, Ketch chứng kiến tất cả và bắt đầu cảm thấy thương cảm cho Boji. Hắn định đến gần để an ủi, nhưng Boji bỏ đi, buộc Ketch phải đuổi theo. Trên đường tìm cậu bé, Ketch bất ngờ chạm trán Bebin, thầy dạy kiếm thuật, người lập tức muốn trừ khử hắn vì biết hắn thuộc tộc bóng. Cả hai giao đấu, và cuối cùng Ketch thoát được bằng cách lẩn vào trong bóng tối. Về phía Boji, cậu đến gặp cha mình, vua Bos. Dù từng là người mạnh nhất vương quốc, một mình đánh bại nhiều quái vật, giờ đây nhà vua đã bệnh nặng và lo lắng cho tương lai vương quốc khi mình qua đời. Vì thế, ông giao cho kiếm sĩ trung thành Domas nhiệm vụ huấn luyện Boji để cậu trở thành một hoàng tử mạnh mẽ, đủ khả năng kế vị ngai vàng. Domas bắt đầu rèn luyện cậu, nhưng nhanh chóng thất vọng khi thấy Boji thậm chí không thể cầm nổi thanh kiếm gỗ. Lúc này, Daida xuất hiện và biểu diễn kỹ năng chiến đấu của mình, khiến mọi người vô cùng ấn tượng. Cảnh tượng ấy lại trở thành động lực cho Boji, cậu quyết định đối đầu với em trai mình. Ai cũng bất ngờ khi Boji né được tất cả các đòn tấn công của Daida, thậm chí còn phản công trúng đầu em trai một cú nhẹ, chứng minh rằng cậu không hề ngốc nghếch hay chậm chạp như mọi người vẫn nghĩ, mà thật ra nhanh nhẹn và thông minh hơn nhiều. Trong một phân cảnh quá khứ, ta thấy tộc bóng từng bị tộc sáng truy sát. Người duy nhất sống sót là Ketch và mẹ cậu. Trước giờ phút cuối, mẹ cậu yêu cầu con trai hãy chạy trốn, còn bà ở lại hy sinh để bảo vệ cậu. Ketch may mắn gặp tiểu thư Poissy và cha cô, những người đã giúp cậu trốn thoát khỏi sự truy đuổi của tộc sáng. Sau đó, nghe lời khuyên của vị quý tộc, Ketch tìm đến vương quốc đối lập với Bos để ẩn náu. Ở nơi đó, Ketch vừa đau khổ vì mất mẹ, vừa đói khát đến mức phải ăn trộm một quả cà chua. Cậu bị thương gia trừng phạt, nhưng may mắn gặp một gã lang thang chịu cho cậu thức ăn, đổi lại cậu phải làm theo lệnh của hắn. Biết ơn vì đây là người duy nhất giúp mình, Ketch tuyệt đối vâng lời hắn, kể cả việc ăn trộm tiền. Thế nhưng, sự tin tưởng này bị phản bội, chính tên lang thang đã bán đứng Ketch cho tộc sáng. Dù thoát được, khi quay lại tìm hắn, Ketch nhận ra mình đã bị bỏ rơi. Mất đi chỗ dựa cuối cùng, Ketch trở nên lạnh lùng, vô cảm và chỉ tập trung vào việc trở thành kẻ trộm kho báu. Chính trong một lần đi ăn trộm như vậy, hắn tình cờ gặp Boji và cướp quần áo của cậu, mở đầu cho mối duyên định mệnh giữa hai người. Trở lại hiện tại, trong trận đấu tập giữa Boji và Daida, Boji tiếp tục dùng chiến thuật né tránh và phản công bất ngờ. Dù hiệu quả, Domas lại không hài lòng, cho rằng cách đánh này không hợp với một vị vua. Ông ra hiệu bằng ngôn ngữ ký hiệu, yêu cầu Boji đổi sang lối đánh trực diện và dũng cảm hơn. Kết quả, vì quá yếu, Boji nhanh chóng bị Daida đánh bại và phải đưa vào phòng y tế. Khi Boji nằm nghỉ, những lời chê bai từ nhiều người, kể cả em trai, lại vang lên trong đầu, khiến cậu gượng dậy, cố gắng cầm lấy thanh kiếm để chứng minh mình mạnh mẽ. Đúng lúc ấy, Ketch xuất hiện từ trong bóng tối để ngăn cản, nói rằng cậu không cần phải chứng minh gì cả, vì bản thân Boji đã rất đặc biệt. Chiến lược chiến đấu của cậu không hề sai, trái lại chính là điểm khiến cậu trở nên khác biệt và đáng quý. Sau những lời này, Ketch quyết định ở bên Boji, trở thành cánh tay phải trung thành, sẵn sàng bảo vệ cậu khỏi bất kỳ ai dám làm tổn thương. Nhân vật nhỏ bé của chúng ta khóc rất nhiều, nhưng không phải vì buồn mà là vì hạnh phúc, bởi lần đầu tiên trong đời, Boji có được một người bạn thật sự ở bên cạnh, ủng hộ mình. Ngày hôm sau,
Cả vương quốc nhận được tin dữ, trong di chúc, vua Bos để lại ngôi báu cho Boji. Điều này vốn ai cũng đoán trước, nhưng bất ngờ là người được chọn lên ngôi lại là Daida. Tin này khiến Boji vô cùng ngạc nhiên, nhưng sự thật là tất cả đều nằm trong kế hoạch của Hoàng hậu Hy Linh, bởi bà không muốn Boji trở thành vua. Bà đã đề xuất tổ chức một cuộc bỏ phiếu giữa các thành viên quan trọng trong triều đình. Kết quả, chỉ có 2 người bỏ phiếu cho Boji là Erpis và Sande, trong khi tất cả còn lại đều chọn Daida. Thế là Daida được chính thức phong vương, còn Boji thì đau khổ đến mức bỏ đi giữa lễ đăng quang của em trai. Sau đó, Bebin báo cho Boji biết rằng bạn mình, Keji, đã rời khỏi vương quốc đến một nơi xa xôi. Lạ lùng thay, Boji không quá buồn, bởi cậu nhớ rằng Keji từng hứa sẽ luôn ở bên mình. Vì vậy, cậu quyết tâm đi tìm bạn khắp nơi trong vương quốc nhưng không thành công, rồi cuối cùng đến một hang động, nơi có con rắn khổng lồ Mitsumata, đầy tớ của Bebin mà cậu đã quen biết từ lâu. Bằng những nét vẽ trên đất, Boji hỏi Mitsumata liệu Bebin có liên quan đến sự biến mất của Keiji không. Con rắn gật đầu xác nhận, nhưng vì không thể chống lại mệnh lệnh của chủ, nó chỉ nói được rằng Keiji vẫn bình an ở đâu đó. Trong khi đó, Bebin lại nhận lệnh từ vua Daida phải giết Erpis, nhưng chính ông ta mới là người thất bại, vì Erpis vốn nổi tiếng là vua của giáo, kỹ năng vượt xa sự tưởng tượng. Về phía Boji, cậu giải thích với Hoàng hậu Hy Linh rằng mình phải thực hiện một chuyến đi quan trọng để gặp bạn. Bà từ chối và buông những lời cay nghiệt khiến một đứa trẻ như Boji tổn thương sâu sắc, bật khóc nức nở. Dù vậy, Boji vẫn quyết định lên đường. Để thoát khỏi lâu đài, cậu nghĩ ra cách leo qua cửa sổ, một ý tưởng dại dột. Khi phát hiện, Hy Linh hoảng hốt, lập tức nhờ cận vệ Doxy đưa cậu trở về phòng. Mọi chuyện càng tồi tệ hơn khi trong lúc giằng co, Boji ngã từ trên cao xuống đất, toàn thân thương tích. Trước tình thế nguy cấp, Hy Linh sử dụng phép chữa lành để cứu cậu bé, chứng minh rằng tận sâu trong lòng, bà thật sự quan tâm đến Boji dù thường không thể hiện ra. Nhờ nỗ lực lớn, bà đã cứu sống cậu, nhưng bản thân thì kiệt sức và phải được đưa về phòng nghỉ. Nhìn lại quá khứ, từng có lúc Hy Linh cố gắng đến gần Boji, nhưng cậu luôn thờ ơ vì từ khi mẹ ruột mất, cậu không thể chấp nhận ai thay thế mẹ mình. Điều đó chỉ thay đổi khi Hy Linh dùng phép chữa trị để cứu con rắn cưng của Boji, từ đó hai người dần trở nên thân thiết như mẹ con thật sự. Nhưng sau khi sinh Daida, Hy Linh bắt đầu xa cách và đối xử lạnh lùng với Boji, buông ra những lời khiến tâm hồn non nớt của cậu tổn thương. Trong hiện tại, Hy Linh quyết định thay đổi cách đối xử, cho phép Boji thực hiện chuyến đi mình mong muốn, với điều kiện phải có Domas và một hiệp sĩ cấp thấp tên Hokuro đi cùng. Sự thay đổi này khiến Boji bất ngờ đến mức cậu không ngần ngại hôn lên má bà để cảm ơn. Về phía Hy Linh, dù đồng ý, bà vẫn có linh cảm chẳng lành sẽ xảy đến với Boji trên hành trình này. Nhiều năm trước, vua Bos từng chọn Domas làm thầy dạy kiếm cho Boji, vì ông sẽ là người huấn luyện vị vua tương lai. Ban đầu đó là vinh dự lớn, nhưng rồi Domas thất vọng sâu sắc khi thấy thể chất và hạn chế của Boji. Dù vậy, lòng trắc ẩn đã khiến ông gắn bó và hứa sẽ bảo vệ cậu bằng mọi giá. Trong hiện tại, Domas giữ đúng lời thề, luôn bảo vệ Boji trên đường đi, cùng với Hokuro, dù chỉ là một hiệp sĩ hạng thấp, đôi khi vụng về. Có lần Hokuro sơ ý để lạc Boji, và khi tìm lại thấy cậu nằm co ro, anh hốt hoảng tưởng có chuyện chẳng lành, nhưng thật ra cậu chỉ ngủ. Tuy vậy, vì ngủ quên, túi hành lý của Boji bị kẻ xấu lấy mất. Domas rất tức giận, trách mắng đặc biệt là Hokuro, vì không thể hoàn thành nhiệm vụ đơn giản là bảo vệ cậu bé. May mắn thay, hôm sau, Boji tìm lại được chiếc túi ngay trên đường, nên cả nhóm tiếp tục hành trình. Trong chuyến đi, Boji bị một con bướm thu hút rồi vô tình ngã xuống hố cắm trông. May mắn, nhờ cơ thể nhỏ bé và nhanh nhẹn, cậu thoát chết. Cậu đi sâu vào một hang động bí ẩn, nơi bị một gã thợ săn tấn công dữ dội. Boji cầu xin ông ta tha mạng, và thoạt đầu gã đồng ý vì mục tiêu của hắn vốn là thú vật chứ không phải con người. Nhưng sau bữa ăn, hắn lại toan giết Boji, tin rằng con người sẽ là con mồi dễ dàng trong những ngày tới. May mắn, Boji gặp lại Domas và Hokuro, cả ba nhanh chóng rời khỏi nơi nguy hiểm. Thế nhưng, nỗi lo sợ trở thành sự thật, khi Boji đang ăn, hai lưỡi dao phóng suýt xuyên qua đầu cậu, chỉ nhờ miếng thức ăn chắn lại. Miếng thức ăn rơi xuống, bị một con thú tha về cho đàn con. Hậu quả bi thảm xảy ra hôm sau, cả bầy chết vì lưỡi dao tẩm độc. Boji vô cùng đau lòng, được Hokuro an ủi chân thành, không chỉ vì trách nhiệm mà vì anh thật sự thương cậu. Để tiễn đưa bầy thú xấu số, Boji và Hokuro chôn cất chúng, trong khi Hokuro nói rằng chúng sẽ thanh thản ở thế giới bên kia. Điều này khiến Domas xúc động và hỏi Hokuro ý nghĩa của thế giới bên kia. Hokuro không có câu trả lời cho câu hỏi này, nhưng Domas thì có. Hắn cho cả Hokuro và Boji biết rằng thế giới bên kia chính là địa ngục, nơi họ đang hướng đến.
Hắn lấy lý do muốn cho cậu bé thấy cánh cổng dẫn xuống địa ngục để dạy cậu thêm về cuộc sống trên trái đất. Nhưng thực tế, tất cả chỉ nằm trong kế hoạch hạ sát cậu. Hắn đẩy Boji xuống vực địa ngục rồi cười một cách độc ác, mãn nguyện vì đã hoàn thành nhiệm vụ kết liễu mạng sống của cậu bé. Trong khi đó, ở một cảnh kỳ lạ khác, Daida vô tình mở hộp Pandora, khiến xung quanh chìm vào bóng tối và xuất hiện đầy rẫy quái vật. Ngay lúc ấy, một phiên bản thu nhỏ của Boji bước ra từ chiếc hộp, quyết tâm bảo vệ anh trai mình bằng mọi giá. Dù bị thương vì các đòn tấn công của quái vật, cậu vẫn không bỏ cuộc, bởi sứ mệnh bảo vệ anh trai đã tiếp thêm sức mạnh và ý chí kiên cường. Toàn bộ cảnh này hóa ra chỉ là một giấc mơ, giúp Daida nhận ra rằng nhân vật chính của chúng ta mạnh mẽ hơn hắn. Chính vì vậy, hắn đã cầu xin chiếc gương ma thuật ban cho mình toàn bộ sức mạnh của người cha quá cố. Trở lại thời khắc Domas đẩy Boji xuống địa ngục, may mắn là cậu không chết. Trong lúc rơi, một khẩu súng móc trong ba lô đã được kích hoạt, ngăn cậu rơi vào biển lửa. Người kích hoạt khẩu súng đó không ai khác chính là Keiji. Thế là cả hai đã gặp lại nhau sau nhiều ngày xa cách, bật khóc nức nở vì hạnh phúc đoàn tụ. Keiji nói với Boji rằng thực ra cậu vẫn luôn ở bên cạnh cậu bé, bởi Bebin đã ra lệnh phải bảo vệ Boji bằng mọi giá. Quả thật, từ việc ngăn cậu ngã khỏi lâu đài, xua đuổi kẻ trộm cắp túi, cho đến ngăn cậu ăn phải miếng thịt độc, tất cả đều nhờ có Keiji. Nghe vậy, Boji trở nên vô cùng buồn bã, nhớ lại rằng Domas từng muốn giết mình. Cậu bắt đầu tự hỏi liệu còn ai trong gia đình cũng có ý định đó không. Thấy cậu buồn, Keiji đề nghị xuống địa ngục để gặp một người có thể khiến cậu trở nên mạnh mẽ, uy nghiêm, đủ sức tự vệ trước bất kỳ ai muốn làm hại mình. Vì vậy, cả hai tiếp tục hành trình vào sâu trong địa ngục. Ở đó, Boji hoảng sợ khi thấy nhiều thi thể người, trong khi Keiji bắt đầu ngửi thấy mùi lạ, chính là khí độc bốc lên từ lòng đất, báo hiệu ngọn lửa sắp phun trào. Để tránh bị thiêu rụi, họ tìm cách rời xa hết mức có thể, nhưng khí độc quá mạnh, khiến cả hai ngạt thở và bất tỉnh. Trong khi đó, Daida đi xuống tầng sâu nhất của lâu đài, nơi hắn có thể tiếp nhận sức mạnh của cha mình. Đi cùng hắn là hai cận thần của vua Boss, những kẻ kích hoạt cỗ máy biến cơ thể Boss thành dung dịch dễ hấp thụ. Cảnh tượng khiến Daida buồn nôn, không tin nổi cha mình lại bị biến thành thứ chất lỏng tầm thường trước mắt. Dung dịch này được hòa cùng máu của một con chim khổng lồ và viên ngọc từ tro tàn thi thể, tạo thành thần dược tối thượng ban toàn bộ sức mạnh của cha cho hắn. Tuy nhiên, Daida vẫn lưỡng lự. Hắn thấy sự pha trộn này quá ghê tởm và tin rằng bản thân có thể trở nên mạnh mẽ mà không cần hấp thụ sức mạnh của cha. Chiếc gương ma thuật liền thuyết phục rằng nếu uống thần dược, hắn sẽ vươn lên bảng xếp hạng các vị vua, thậm chí trở thành vua của cả thế giới. Nhưng Daida không lung lay, kiên quyết giữ vững niềm tin rằng hắn có thể tự mình vươn lên. Thấy vậy, chiếc gương ra lệnh cho thuộc hạ của Boss cưỡng ép hắn uống. Tuy nhiên, nhờ kỹ năng chiến đấu xuất sắc, Daida đã đánh bại chúng, rồi ném lọ thần dược xuống đất, giữ chọn lý tưởng của mình. Quay trở lại với Boji và Keiji, cả hai được đưa đến lâu đài địa ngục, nơi họ được trị thương bởi chính vua địa ngục, Desa, một kẻ mang mưu đồ mờ ám với Boji. Trong khi đó, Hokuro biết được Domas đã đẩy Boji xuống địa ngục, nên quyết tâm thách đấu hắn vì cảm thấy mình đã thất bại trong vai trò bảo vệ. Trong trận chiến, Hokuro chém được một phần bàn tay của Domas, nhưng ngay sau đó lại bị hắn đánh mạnh vào vai, khiến Hokuro ngã gục. Dù có chút lợi thế, Domas vẫn day dứt vì tội lỗi đã gây ra cho Boji, đến mức tự hủy bàn tay để tỏ lòng hối hận. Tại lâu đài địa ngục, Desa chính thức giới thiệu bản thân với Boji, và Boji cũng đáp lễ, nhưng vì không thể nói, Keiji phải thay cậu truyền đạt. Điều này khiến Desa cười nhạo, không chỉ vì cậu yếu ớt, mà còn vì cậu là một đứa trẻ câm, phải dựa vào người khác để giao tiếp. Dù vậy, Keiji vẫn giải thích rằng họ đến đây với mong muốn biến Boji thành người mạnh mẽ. Dù Desa đủ quyền lực nhờ vị trí cao trong bảng xếp hạng, ông ta lại do dự vì không thấy tiềm năng ở cậu bé. Tuy nhiên, ông vẫn cho Boji cơ hội chứng minh bản thân bằng cách đối đầu với đội trưởng quân đoàn địa ngục. Keiji vô cùng lo sợ vì biết quân đoàn này nổi tiếng tàn bạo, sợ rằng Boji sẽ bị thương. May thay, đội trưởng không làm hại cậu, vì chỉ xem cậu như một đứa trẻ bất lực. Điều này khiến Boji xấu hổ, còn Desa thì từ chối giúp cậu mạnh lên. Không chịu bỏ cuộc, Keiji khuyến khích Boji thể hiện kỹ năng phòng thủ, sở trường của cậu. Nghe vậy, Boji đồng ý và liên tục né tránh tất cả các đòn tấn công của đội trưởng, khiến ông ta kinh ngạc trước sự nhanh nhẹn của cậu. Tuy nhiên, với Desa, chỉ né tránh mà không phản công hay hạ gục kẻ địch thì vẫn là vô dụng. Vì thế, ông ra lệnh trục xuất cả hai khỏi lâu đài. Dù thất vọng, Boji không từ bỏ, tự nhủ sẽ rèn luyện để trở nên mạnh mẽ hơn. Cậu bắt đầu bằng việc thử nâng một hòn đá nhỏ, nhưng ngay cả việc này cũng không làm nổi, khiến cậu buồn bã bật khóc. Đội trưởng quân đoàn địa ngục động lòng trắc ẩn, bèn gợi ý Keiji đưa Boji đến gặp Despa,
em trai của Desa, vì tin rằng ông ta mới có thể giúp cậu thực hiện ước mơ trở nên mạnh mẽ. Thế là, Boji và Kate lên đường tìm gặp Despa. Trong khi đó, về phía vua Daida, giữa lúc cậu đang tranh cãi với chiếc gương ma thuật về vấn đề liên quan đến thần dược tối thượng của vua Bos, thì bất ngờ Erpis xuất hiện, có ý định kết liễu cậu bé. Tuy nhiên, hắn dừng lại khi nghe giọng nói từ trong gương vang lên dừng lại, và hắn lập tức nhận ra giọng nói đó thuộc về Mirana, một người phụ nữ kỳ lạ trong quá khứ từng giúp hắn trở thành cận thần cấp cao của vương quốc, dù bằng cách chẳng mấy chính thống. Gạt chuyện đó sang một bên, Erpis hỏi Mirana vì sao bà lại bị giam trong gương, nhưng bà đáp lại bằng một câu hỏi khác, vì sao hắn lại muốn giết Daida. Erpis giải thích rằng, với tư cách là cận thần trung thành của Bos, hắn có nhiệm vụ thực hiện di nguyện của ngài, đó là đưa Boji lên ngôi vua. Và cách tốt nhất để làm điều đó chính là loại bỏ Daida. Trước điều này, Mirana cố thuyết phục hắn rằng làm vậy chỉ mang đến tai họa. Trong lúc đó, Daida lợi dụng sự phân tâm của Erpis để tấn công hắn, nhưng Mirana đã trấn an cậu rằng không cần phải giết hắn, vì bà đã giải thích tất cả và Erpis đã từ bỏ nhiệm vụ kết liễu cậu. Tuy nhiên, chuyện không đơn giản như vậy, bởi khi Daida vừa mất cảnh giác, Erpis đã tung một cú đánh cực mạnh khiến cậu ngất đi. Điều này thực ra không nằm trong kế hoạch của Erpis, mà là do Mirana sắp đặt, bà muốn buộc cậu bé phải uống thần dược tối thượng của Bos. Vì bà biết rằng thứ chất lỏng này không khiến cậu mạnh hơn, mà thực chất còn mang một tác dụng khác mà hiện tại chưa rõ. Quay lại với Boji và Kate, cả hai băng qua toàn bộ địa ngục cho đến khi đến được nhà của Despa. Khi cửa mở ra, họ bất ngờ vì diện mạo của ông hoàn toàn khác với Desa, trái ngược với gương mặt dữ tợn của anh trai. Despa lại là một người đàn ông có ngoại hình điển trai, điều này từng khiến Desa ghen tị. Sau đó, Kate nói rõ lý do họ đến đây là để nhờ ông giúp Boji trở nên mạnh mẽ. Hắn tin rằng Despa có thể làm được, vì trong quá khứ ông từng giúp một người phàm trở thành một vị vua hùng mạnh. Trước lời thỉnh cầu, Despa giải thích rằng ông hoàn toàn có thể giúp Boji, nhưng điều kiện tiên quyết là cậu bé phải tin vào bản thân, không để lời chê bai hay sự chế giễu của người khác làm lung lay. Nghe vậy, Boji vô cùng xúc động và chấp nhận ngay điều kiện này. Tuy nhiên, Despa không có ý định giúp miễn phí, ông yêu cầu được trả công bằng tiền. Kate tức giận, nhưng vì muốn giúp Boji, hắn đành đưa cho ông một túi tiền cùng một bao đá quý đắt giá. Đôi mắt của Despa sáng lên lộ rõ sự tham lam. Ít lâu sau, Despa bắt đầu huấn luyện cho Boji. Với khả năng nhìn thấu những điều mà người thường không thể, ông nhận ra rằng cơ thể Boji thiếu hẳn sức mạnh thể chất. Dù có cố gắng rèn luyện thế nào, cậu cũng sẽ mãi yếu ớt. Điều này khiến Boji buồn bã, nhưng may mắn thay, Despa trấn an rằng ông vẫn sẽ huấn luyện theo cách khác, vì ông phát hiện bên trong cậu có tiềm năng to lớn, và ông quyết tâm biến cậu thành vị vua hùng mạnh nhất thế giới. Đến ngày hôm sau, vì quá háo hức, Boji là người thức dậy sớm nhất. Cậu dọn dẹp nhà cửa cho Despa, thậm chí còn nấu bữa sáng cho ông và Kate. Nhưng khi họ nếm thử, cả hai suýt nôn mửa vì món ăn quá tệ, trong khi Boji lại thấy ngon tuyệt, như món ăn của các vị thần. Điều này là do cậu thừa hưởng đặc tính của Bos, một người khổng lồ có thể ăn mọi thứ mà không bị ảnh hưởng. Vì thế, Despa và Kate quyết định không để Boji phụ trách chuyện bếp núc nữa. Không lâu sau, buổi tập luyện bắt đầu. Trước tiên, Boji phải chọn cho mình một vũ khí. Nhưng vấn đề là tất cả đều quá to và nặng so với sức của cậu, ngay cả một chiếc rìu nhỏ. Bất chợt, cậu ngẩng lên và quyết định chọn một thứ gì đó. Thật bất ngờ, Despa đồng ý rằng lựa chọn đó hoàn toàn phù hợp với Boji. Nhiều tuần trôi qua, cậu miệt mài luyện tập cùng Despa trong một căn phòng kín, khiến Kate sinh nghi không biết họ đang làm gì, bởi sau mỗi buổi tập Boji kiệt sức đến mức phải được đưa đi nghỉ. Những nghi ngờ này tan biến khi một hôm Kate tận mắt thấy Boji có thể chém vỡ một tảng đá khổng lồ, điều khiến hắn vô cùng kinh ngạc. Trong khi đó, vua Daida tỉnh dậy và bước lên ngai vàng, nhưng đây không còn là Daida mà là vua Bos, người đã tái sinh trong cơ thể con trai sau khi cậu uống thần dược. Trong quá khứ, Bos từng lập giao kèo với một con quỷ để trở thành người mạnh nhất thế giới. Đổi lại, hắn phải dâng mạng sống của mình hoặc của người thân. Bos không muốn chết, và vì không có gia đình, hắn đã cưới người phụ nữ mạnh nhất thế giới để sinh ra một đứa con, kẻ sẽ trở thành vật hiến tế, giúp hắn đạt được sức mạnh vô song. Nhưng khi Boji chào đời, Bos bắt đầu day dứt, nên đã lập nên cả một vương quốc và trở thành vua, chỉ để mang lại cho con trai một cuộc sống tốt đẹp trước khi cậu phải chịu số phận. Trở lại hiện tại, Hokuro và Domas xảy ra tranh cãi dữ dội. Domas thú nhận rằng hắn buộc phải loại bỏ Boji theo lệnh của vua Daida, và rằng nếu trở về vương quốc mà không có cậu bé, rất có thể hoàng hậu Hưu Linh sẽ đưa ra quyết định tàn khốc. Quả thật, khi Hokuro trở về và báo tin dữ, nữ hoàng bàng hoàng đến mức hạ lệnh xử tử hắn. Trong tình thế tuyệt vọng,
Hokuro chỉ biết khóc và chờ đợi cái chết, nhưng may mắn thay Domas kịp thời xuất hiện để cứu hắn và chống lại binh lính. Tuy nhiên, chẳng lâu sau, hắn dễ dàng bị đánh bại bởi vua Daida, vốn đã bị Boss chiếm lấy thân xác. Boss trong thân xác Daida tuyên bố rằng Boji vẫn còn sống, điều khiến mọi người, đặc biệt là Hoàng hậu Hyulinh, vô cùng kinh ngạc. Thực tế, hắn biết điều này là bởi trước đó khi hỏi Mirana rằng ai là người mạnh nhất thế giới, bà đã trả lời rằng đó chính là Boji, từ đó hắn nhận ra cậu bé vẫn còn sống. Ở một diễn biến khác, Bebin vẫn còn sống sau trận chiến với Erpis trước đó, dù bị thương nặng, nhưng may mắn có rắn khổng lồ Mitsumata chăm sóc. Quay lại vương quốc, sau khi thông báo Boji vẫn sống và đã mạnh mẽ hơn nhờ quá trình rèn luyện ở địa ngục, Daida còn giao nhiệm vụ cho Domas phá hủy cánh cổng dẫn đến địa ngục nằm sâu dưới lâu đài. Tuy nhiên, vì mất đi bàn tay phải, Daida quyết định sẽ thực hiện nhiệm vụ cùng Hokuro, mặc dù trước tiên cậu phải dạy anh ta cách sử dụng kiếm. Sau đó, Daida tiến đến gặp nữ hoàng Hyuling để thú nhận rằng cơ thể mình hiện tại thực chất là Boss đã chiếm lấy. Trong khi thú nhận, Daida thật bị mắc kẹt trong cõi limbo, lang thang tự hỏi mình đang ở đâu và cố tìm lối thoát. Trước lời thú nhận này, ban đầu nữ hoàng Hyuling nghĩ đứa trẻ chỉ đang đùa cợt. Nhưng khi cậu bé thể hiện sức mạnh bằng cách bóp nát vũ khí thành sắt vụn, bà bắt đầu tin lời thú nhận ấy là sự thật vì chính vua Boss từng làm điều tương tự khi gặp bà lần đầu. Chính vì vậy, Hyuling hỏi cậu bé rằng Daida thật đang ở đâu. Cậu chỉ có thể đáp rằng mình không hề biết tung tích cũng như tình trạng sống chết của Daida. Trước những lời ấy, nữ hoàng trở về phòng, không sao nghỉ ngơi được vì tâm trí bà chỉ nghĩ đến điều có thể đã xảy ra với con trai mình. Trong khi đó, Doxy, cận vệ của nữ hoàng, cảm nhận được sự xuất hiện của quái vật bên ngoài. Khi ra kiểm chứng, anh không ngạc nhiên khi thấy kẻ địch và lập tức chuẩn bị chiến đấu. Trước khi giao chiến, ký ức quá khứ ùa về, vốn dĩ, Doxy không phải cận vệ của Hyuling, mà chỉ là một binh sĩ luôn khao khát được bảo vệ bà. Khi vua Boss từ chối, anh vẫn tự mình gánh trách nhiệm này, mặc dù Hyuling từng coi anh yếu đuối và bất tài. Cuối cùng, bà cũng chấp nhận để anh bảo vệ mình, và nhờ vậy, Doxy dần xây dựng được mối quan hệ gắn bó với bà sau cái chết của mẹ Daida. Ký ức ấy tiếp thêm sức mạnh cho Doxy, giúp anh dũng cảm đối đầu với lũ quái vật. Nhưng bộ giáp nặng nề khiến anh di chuyển chậm chạp, buộc phải tháo bỏ. Đây lại là quyết định sai lầm, vì nó khiến anh hoàn toàn không được bảo vệ và trở thành mục tiêu cho những đòn tấn công tàn nhẫn. Dù tưởng chừng sẽ ngã gục, nhưng nhờ quyết tâm bảo vệ nữ hoàng, Doxy dồn hết sức cuối cùng để tiêu diệt lũ quái vật. Anh thành công, nhưng cũng ngất đi vì mất quá nhiều máu. May thay, anh sống sót nhờ Hyuling tự mình dùng phép hồi phục để chữa trị. Sau khi đoàn tụ, Hyuling bày tỏ quyết tâm đánh bại Boss để giành lại con trai. Không chần chừ, bà đến thẳng thư phòng để đối mặt với ông. Mặc cho bà khẩn thiết đòi trả lại con trai, Boss khăng khăng nói rằng mình không biết chuyện gì đã xảy ra. Đột nhiên, bà nghe thấy giọng con mình và nhận ra Daida đang bị giam giữ trong cơ thể của Boss. Vì vậy, Hyuling lập tức cầu xin Doxy mổ bụng nhà vua để giải thoát cho con. Ý tưởng này khiến Doxy choáng váng, còn binh lính thì nhìn bà bằng ánh mắt hoang mang, nghĩ rằng bà đã mất trí. Doxy kiên quyết từ chối, nhưng Hyuling không chịu buông xuôi, bà rút con dao giấu sẵn ra và định tự tay hành động. Anh vội ngăn lại, nhắc bà rằng thân xác mà bà muốn rạch ra chính là của Daida, cho dù cậu không còn trú ngụ trong đó. Sau màn hỗn loạn, Doxy buộc phải đánh ngất nữ hoàng để ngăn chặn rắc rối lớn hơn với Boss, rồi bỏ đi. Trong khi ấy, Daida thật chìm trong tuyệt vọng, dần rơi vào lo âu khi biết rằng dù có vùng vẫy thế nào cũng không thể thoát khỏi limbo. Cậu tự hỏi, liệu anh trai mình có từng trải qua cảm giác khủng khiếp như vậy chưa? Về phía Boji, sau khi hoàn tất khóa huấn luyện cùng Domas, cậu đã sẵn sàng trở về vương quốc. Nhưng trước đó, Despa muốn tổ chức một bữa tiệc buffet ăn mừng thành quả to lớn của cậu. Điều này khiến Boji vô cùng hạnh phúc, đến mức cậu không ngần ngại trổ tài. Tuy nhiên, việc này vô tình làm lộ ra vũ khí mà cậu lựa chọn, một thanh kiếm mảnh mai. Thấy nó quá mỏng manh, Cage liền cho rằng Boji chẳng hề mạnh mẽ và trách móc Despa không giữ lời hứa. Điều này khiến Boji buồn bã, nhưng Despa khuyên cậu đừng bận tâm đến những lời coi thường, bởi chỉ có chính cậu mới hiểu rõ công sức mình đã bỏ ra. Ông tin chắc rằng Boji thật sự đã trưởng thành mạnh mẽ. Lời khẳng định ấy được chứng minh ngay trong bữa tiệc, khi nhóm quái vật gọi mình là anh em In xuất hiện quấy phá. Ban đầu Despa vẫn bình tĩnh, nhưng khi bị một tên xúc phạm, ông lập tức phản công. Hậu quả là cả nhóm quái vật cùng lao vào tấn công, khiến ông sơ ý bị chúng áp đảo. Đúng lúc ấy, Boji lập tức ra tay bảo vệ thầy. Đầu tiên, cậu thể hiện sức bền phi thường khi chịu một cú đánh nặng mà vẫn không hề hấn gì. Sau đó, cậu dùng đòn tay không, tung một cú đấm tưởng chừng vô hại, nhưng chỉ ít lâu sau, con quái vật gục ngã bởi Boji đã học cách nắm bắt điểm yếu của đối thủ.
Cuối cùng, cậu phô diễn kỹ năng kiếm thuật, hạ gục kẻ địch chỉ bằng một nhát đơn giản. Điều này có thể lý giải, Despa đã dạy Boji nghiên cứu cơ thể người, rằng sự sống vận hành nhờ dòng chảy từ tim lên não. Nếu dòng chảy này bị cắt đứt, cơ thể sẽ suy yếu và ngã quỵ, giống như con quái vật vừa rồi. Sau màn thể hiện, ngay cả Cage cũng không nói nên lời, chỉ còn biết cảm ơn Despa vì đã biến bạn mình thành một người thật sự mạnh mẽ. Thế nhưng, sau đó, khi Despa lặng lẽ rời đi, ông lại gặp lại anh em Evan như thể chưa từng có chuyện gì, hé lộ rằng tất cả chỉ là một màn kịch để khiến Boji tin rằng mình đã trưởng thành. Dẫu vậy, điều đó không hoàn toàn là giả dối, bởi ít nhất Boji thực sự đã học được cách né tránh đòn tấn công, kỹ năng mà cậu từng được Mitsumata chỉ dạy. Trong một cuộc trò chuyện sau đó, Cage nói rằng vương quốc đang hỗn loạn vì nghe từ Bebin rằng có những kẻ muốn giết Boji. Câu nói ấy khiến cậu bé lo lắng tột độ, thậm chí còn nghĩ rằng người muốn hại mình chính là nữ hoàng Hy Linh, khiến cậu bật khóc. Để kìm nén nỗi đau, Boji liên tục tự tát vào mình để ngừng suy nghĩ tiêu cực, vì cuối cùng cậu vẫn phải trở về vương quốc. Trong quá khứ, Boji và Daida từng là những người anh em rất thân thiết, chỉ là Daida bị mẹ ép phải mạnh mẽ để bảo vệ anh trai bằng mọi giá. Cậu đã thành công nhờ sự trợ giúp của chiếc gương ma thuật. Nhưng chính việc quá tin tưởng vào chiếc gương đã dẫn cậu đến tình cảnh hiện tại mắc kẹt trong limbo không lối thoát. Lúc đó, Daida từng cảm thấy Boji được bao bọc quá mức và tự hỏi liệu anh trai mình có thể sống lâu hay không, bởi cậu nghi ngờ điều đó vì tình trạng thể chất yếu ớt của Boji. Chính vì thế, Boss đưa Daida đến một ngôi làng để cho cậu thấy rằng dù Boji yếu đuối và phụ thuộc vào người khác, cậu chắc chắn sẽ mạnh mẽ dần theo thời gian. Cách ông chứng minh điều này là chỉ cho Daida thấy một người đàn ông có thể trạng còn tệ hơn cả Boji, nhưng vẫn sống kiên cường. Từ đó, Daida hiểu rằng dù mình mạnh mẽ về thể chất, thì anh trai lại mạnh mẽ về tinh thần, bởi Boji chưa bao giờ để lời gièm pha hay sự khinh thường của người khác đánh bại mình. Trở lại hiện tại, khi đang nghĩ về tất cả những điều này, Daida bất chợt nhìn thấy một cô bé lạ mặt ở đằng xa. Cậu liền tiến lại gần để cầu xin cô giúp mình thoát khỏi limbo. Tuy nhiên, khuôn mặt kỳ lạ của cô bé khiến cậu sợ hãi. Mọi chuyện càng tồi tệ hơn khi vài người bất ngờ xuất hiện, cảnh báo Daida rằng cô bé ấy là quái vật, chính họ đã khiến cô trở nên như vậy. Ban đầu, Daida hoảng sợ và muốn lùi xa, nhưng khi chiếc mặt nạ của cô rơi xuống đất và cô không thể nhặt lên vì không có tay, Daida đã không ngần ngại giúp cô. Khi ấy, cậu nhìn thấy gương mặt thật của cô gái, một gương mặt dị dạng. Lần này, Daida lại muốn rời bỏ hẳn, nhưng trái tim nhân hậu không cho phép cậu làm vậy. Sự thật là, khuôn mặt và đôi tay dị dạng của cô bé chính là hậu quả do những người kia gây ra, chỉ vì họ gán cho cô cái mác quái vật mà không lý do. Biết được điều này, Daida quyết định đối mặt với họ và thề sẽ bảo vệ cô bằng mọi giá. Sau đó, cậu chính thức giới thiệu bản thân, hứa sẽ luôn ở bên cô và mong có thể rời khỏi limbo cùng nhau. Bất ngờ thay, cô bé giới thiệu mình là Mirano, bản thể con người của chiếc gương ma thuật từng ở bên Daida. Trong khi đó, ở âm giới, Desa đột nhiên cảm nhận có chuyện chẳng lành vừa xảy ra, liền đi kiểm tra ngục tối. Trực giác của ông hoàn toàn chính xác, Uken, thủ lĩnh của đội cận vệ âm giới, còn được mệnh danh là Kiếm Vương, đã trốn thoát. Đây rõ ràng là tin dữ, nên Desa ra lệnh cho đội trưởng cùng binh sĩ tiến lên mặt đất để bắt lại Uken. Nhưng trên thực tế, quyết định này còn mang tính chính trị, vì Desa lợi dụng cái cớ bắt Uken để chiếm lấy vương quốc của Boss. Về phía Boji và Cage, sau khi tạm biệt và cảm ơn Despa vì tất cả sự giúp đỡ, họ bất ngờ bị chặn lại bởi đội trưởng và các binh sĩ âm giới. Họ thông báo rằng vương quốc của Boss sắp bị tấn công bởi một nhóm cường giả, trong đó có Uken. Đội trưởng buộc Boji và Cage phải đi theo họ đến vương quốc để đối phó. Dù trong lòng ông cảm thấy áy náy vì biết rõ đây chỉ là cái cớ, nhiệm vụ thực sự là chiếm lấy vương quốc của Boss theo lệnh Desa. Ở một hướng khác, nữ hoàng Hy Linh vừa trở về từ chuyến đi thì hay tin vua Boss đã bị bắt. Bà biết rõ cơ thể mà Boss đang chiếm giữ chính là thân xác con trai mình, Daida, nên lập tức trở về cung điện. Trong khi đó, Cage nhớ lại toàn bộ hành trình đã qua, từ lần đầu gặp Boji, khi cậu bé bị cướp quần áo nhưng vẫn nhẫn nhịn vì muốn giúp người khác, điều mà cậu coi là phẩm chất của một vị vua. Dù lúc đầu Cage không thấy tương lai cho Boji vì cậu vừa điếc, vừa câm, lại vụng về, nhưng sau khi chứng kiến cậu chống lại Daida với kỹ năng phòng thủ tuyệt vời, Cage đã thay đổi suy nghĩ. Từ đó, hắn quyết định đồng hành cùng Boji, không chỉ vì tình bạn mà còn vì lệnh của Bebin, người giao nhiệm vụ bảo vệ cậu bé vì có kẻ muốn ám hại. Nhờ luôn giấu mình trong túi của Boji, Cage đã cứu cậu khỏi rơi xuống vực sâu của âm giới, đồng thời còn dẫn cậu đến Despa, người đã rèn luyện để biến Boji thành một chiến binh mạnh mẽ. Nhờ vậy, giờ đây Boji tự tin đối đầu với thế lực đang đe dọa vương quốc. Trở lại hiện tại,
Trên đường tới vương quốc Bosch, Cage tiết lộ với Boji rằng chính Mirana là kẻ đứng sau việc giải thoát Uken và đồng bọn với sự trợ giúp của Erpis. Điều này khiến Boji rất buồn, nhưng Cage an ủi rằng ít nhất họ sẽ nhận được sự giúp đỡ của Despa, khiến cậu vui trở lại. Tuy nhiên, đội trưởng cho biết Despa sẽ mất thời gian để đuổi kịp, bởi phương tiện di chuyển duy nhất của ông là con tuấn mã Viking, từng là ngựa nhanh nhất âm giới nhưng từ khi rời xa chủ đã phát phì và mất tốc độ. Trong lúc này, tại vương quốc Bosch, Kimbo tự xưng làm vua, nhưng lập tức bị Uken trừng trị dã man bằng cách đóng băng từng phần cơ thể. Sau đó, một kẻ khác tên Jaku lên ngôi thay, còn xác của Kimbo được Bin phát hiện, chuẩn bị mai táng thì bất ngờ nhận ra dường như ông ta vẫn còn sống. Ở một hướng khác, nữ hoàng Hy Linh, Doxy và binh lính tiến vào hoàng cung, nơi họ thấy Erpis đang ở cạnh Mirana. Cô ta công khai thừa nhận chính mình là kẻ giật dây, muốn hủy diệt vương quốc vì lý do chưa rõ. Điều này khiến Doxy nghi ngờ cô ta chính là thủ phạm sát hại hoàng hậu Sina trước đây, bởi ông từng nghe lời đồn đoán. Khi bị hỏi, Erpis khẳng định lòng trung thành tuyệt đối với Mirana, thậm chí thả lũ quái vật tấn công. Dù binh lính dễ dàng đánh bại chúng, nhưng khi nhóm phản loạn xuất hiện, tình thế lập tức đảo chiều, quân lính và cả Doxy đều thất bại, để lại nữ hoàng Hy Linh đơn độc. Rất may, bà vẫn còn thị vệ trung thành An bảo vệ đến cùng. Tuy nhiên, An nhanh chóng bị Uken áp đảo. Quá phẫn nộ, Hy Linh tung tuyệt kỹ ánh sáng chói lòa, đẩy lùi hắn và tạm thời cứu nguy. Sau đó, bà dùng phép chữa trị cho An, nhưng bản thân lại kiệt sức, không còn chút năng lượng nào. Lúc này, đàn quái vật dồn ép, khiến nữ hoàng rơi vào thế cực kỳ nguy hiểm. Khi tưởng như đây là dấu chấm hết cho Hy Linh, bất ngờ Erpis lại phản bội Morango, phóng thương vào lũ quái, tạo cơ hội cho nữ hoàng thoát thân. Tuy nhiên, với tấm lòng nhân hậu, bà không nỡ bỏ lại An, nên vẫn cố gắng mang theo cơ thể cô ấy. Thấy vậy, Erpis hiểu rằng với tốc độ này, nữ hoàng sẽ không thể thoát được, nên ông hét lớn đánh thức Doxy. Ngay sau đó, ông tỉnh dậy, nhìn thấy Hy Linh gặp nguy hiểm liền dồn hết sức lực còn lại để chiến đấu với bọn quái. Nhưng chỉ sau vài giây, ông đã ngã gục, bị chúng áp đảo. Nhìn cảnh đó, Erpis cảm thấy day dứt và định lao tới giúp, nhưng Mirana ngăn lại. Điều này khiến Erpis chất vấn vì sao nàng lại muốn hại nữ hoàng và binh sĩ. Mirana đáp rằng, lý do nàng làm tất cả là để giúp Bosch trở thành vua vĩnh hằng, và vì gia đình ông chỉ là chướng ngại cho mục tiêu này, nàng buộc phải loại bỏ họ. Trong khi đó, Uken bắt đầu gieo rắc hỗn loạn trong ngôi làng, tước đi mạng sống của nhiều dân làng lẫn binh lính. May mắn thay, Boji, Cage và đội quân của âm giới kịp thời có mặt. Người đầu tiên muốn đối mặt với Uken chính là Boji, nhưng đáng tiếc là đội trưởng ngăn cản vì Despa đã dặn tuyệt đối không cho cậu giao chiến với hắn. Do đó, đội trưởng ra lệnh cho Boji đến lâu đài để bảo vệ nữ hoàng, trong khi ông cùng các binh sĩ lo liệu phần còn lại. Ở một nơi khác trong vương quốc, Erpis và Mirana tìm cách trốn về âm giới, nhưng lại bị đám phản loạn quay sang tấn công. Một tên đấu với Erpis, kẻ khác bắt cóc Mirana. Bọn chúng không ngờ Mirana vốn là một chiếc gương ma thuật có thể hóa thành vàng ròng, cũng như đánh giá thấp sức mạnh và lòng trung thành tuyệt đối của Erpis, khiến chúng rơi vào tình thế nguy hiểm. Đúng lúc đó, vua Jaku xuất hiện, giả vờ hòa giải nhưng thực chất là mưu kế đánh lạc hướng để hạ gục Erpis và bắt đi Mirana. Trong khi ấy, Doxy liều mình chiến đấu bảo vệ mạng sống của mình và nữ hoàng Hy Linh, nhưng dù nỗ lực đến mấy cũng bị bọn quái vật áp đảo. Điều này khiến nữ hoàng đau lòng vô cùng, bà liền dùng năng lực trị liệu để cứu ông. May mắn thay, Mitsumata xuất hiện kịp lúc, đánh bại bọn quái, giúp Hy Linh có đủ thời gian chữa lành hoàn toàn cho Doxy. Nhưng niềm vui chưa kịp trọn vẹn thì Mitsumata bị một tên phản loạn tấn công trọng thương. Nếu không có Boji xuất hiện đúng lúc đánh ngất kẻ đó, có lẽ mọi chuyện đã tồi tệ hơn. Nhìn Mitsumata hấp hối, Boji cầu xin nữ hoàng cứu nó, nhưng bà thừa nhận đã kiệt sức sau khi cứu Doxy. Cậu bé tưởng đây là dấu chấm hết, nhưng Cage liền lấy ra những lọ dược lực mà cậu đã giữ lại và đưa cho nữ hoàng. Nhờ vậy, Hy Linh chuyển thêm năng lượng và chữa lành cho Mitsumata. Ngay lúc ấy, tên phản loạn hồi tỉnh và lao tới tấn công, nhưng bị Boji chặn lại. Với kỹ năng học được từ Despa, cậu phá hủy cây búa khổng lồ của hắn rồi hạ gục chỉ bằng một cú đánh đơn giản vào bàn chân. Cảnh tượng này khiến nữ hoàng Hy Linh sững sờ, không thể tin đứa con mà trước kia đến một ly nước cũng không nhấc nổi, giờ đã mạnh mẽ đến vậy. Khi thấy Mitsumata được chữa lành, Boji ôm chặt lấy bà. Ban đầu cậu tưởng bà không đáp lại, nhưng bất ngờ nữ hoàng ôm lại, khiến cậu cảm nhận được tình yêu thương bà dành cho mình, gợi nhớ đến sự che chở ấm áp của cố nữ hoàng Sina. Sau đó, nữ hoàng tiến đến Cage, dò xét ý định của cậu đối với con trai mình. Nhưng vì cảm nhận được một luồng khí hắc ám quanh Cage, bà ra lệnh cho Doxy bắt giữ.
May mắn là Mitsumata kịp giải thích rằng Cage luôn ở bên cạnh Boji để bảo vệ và giúp cậu đưa ra những quyết định đúng đắn. Lời này khiến nữ hoàng rơi vào tình thế khó xử, và vì không định xin lỗi trực tiếp, bà bảo Dory thay mình làm điều đó. Nhìn xác bọn quái vật, Boji buồn bã. Thấy con trai như vậy, nữ hoàng liền dùng phép chữa lành để hồi sinh chúng, mang lại niềm vui cho cậu. Bất ngờ, một tên phản loạn tỉnh lại và định tấn công, nhưng khi thấy Boji, hắn hoảng sợ, buông vũ khí, tỏ ý tôn phục. Ngạc nhiên trước cảnh này, Boji thực hiện nghi lễ vương giả, phong hắn làm cận vệ trung thành. Tên này chấp nhận và tiết lộ tên mình là Jigen. Trong làng, Uken kết liễu toàn bộ binh lính của âm giới và suýt giết cả đội trưởng. Đúng lúc đó, một tia sét bất ngờ từ đê xa giáng xuống, vô hiệu hóa hắn, rồi Despa xuất hiện bắt giữ. Thực ra, đây đều nằm trong kế hoạch để Uken tàn sát càng nhiều người càng tốt, dọn đường cho Desa dễ dàng chiếm lấy vương quốc Boss. Quả đúng vậy, khi Desa đã chuẩn bị tấn công lâu đài qua lối bí mật dẫn xuống âm giới. Biết được điều này, Cage nói với Boji rằng họ phải phá hủy lối đi đó. Nhưng Mitsumata nhắc rằng Domas đã được vua Boss ra lệnh làm việc này từ trước. Hoàng hậu cho rằng đây là cơ hội tốt để họ hợp tác cùng Domas, nhưng Boji không đồng ý, vì vẫn còn ám ảnh chuyện bị Domas đẩy xuống âm giới hòng giết mình. Trước điều này, Cage trấn an rằng cậu không cần lo, vì đã có Jigen và các quái vật khác ở bên. Điều này khiến Boji nhẹ lòng và quyết định tiến đến lối vào. Người đến trước chính là Domas và Hokuro. Ngay khi đến, cánh cổng mở ra, và từ phía bên kia, quân âm giới tràn tới. Domas không để chúng xông vào lâu đài, liền dồn toàn bộ sức mạnh để chiến đấu. Anh dễ dàng đánh bại chúng, thậm chí hạ gục cả kẻ mạnh nhất trong đội, Subit. Những tưởng mối nguy đã qua, nhưng xui xẻo cho Hokuro, anh lại bị một chiến binh bí ẩn dồn vào thế khó, kẻ đi cùng không ai khác ngoài vua Desa. Desa đến để đối đầu Boss và đoạt lấy vương quốc, tự tin vì giờ đây đối thủ đã yếu đi nhiều trong cơ thể một đứa trẻ. Domas không cho phép điều này xảy ra, anh lập tức chặn đường và lên kế hoạch tác chiến. Nhưng kế hoạch nhanh chóng tan vỡ khi Desa tung một đòn bất ngờ và cực kỳ đau đớn, khiến anh ngã gục. Dù vậy, Domas vẫn cố gắng gượng đứng dậy, thể hiện quyết tâm bảo vệ Boss dù phải đánh đổi cả mạng sống, bởi anh biết mình chẳng còn gì để mất sau khi đã từng phản bội Boji. Trong khi đó, Hokuro lại may mắn đánh bại được tên lính bí ẩn đã khống chế mình. Anh hét lớn với Domas rằng sẽ đến giúp anh. Nhưng nó chỉ khiến Domas phân tâm, tạo cơ hội cho Desa tước vũ khí, khiến anh hoàn toàn không thể chống đỡ. May mắn thay, đúng lúc đó Boji và Cage xuất hiện. Tuy nhiên, khi nhìn thấy Desa, Hokuro và cả chính Domas, họ không hiểu tại sao tất cả lại có mặt ở đó. Vừa trông thấy cậu bé, cả Domas lẫn Hokuro òa khóc, không tin nổi rằng cậu vẫn còn sống. Về phía Boji, khi thấy Domas, cậu không thể kìm được nước mắt, đồng thời tự đánh vào mình để bày tỏ sự căm phẫn và thù hận dành cho anh. Cage liền nắm lấy tay cậu, nói vài lời an ủi, nhưng không có tác dụng. Vì vậy, Domas cũng muốn làm gì đó để cậu nguôi ngoai, anh đã định hiến mạng sống để chuộc lại lỗi lầm, song cơ thể cường tráng vẫn không cho phép anh tự sát. Hokuro lo lắng cho anh và nhắc rằng điều tốt nhất anh có thể làm bây giờ chính là hoàn thành vai trò ban đầu, bảo vệ Boji bằng mọi giá. Từ đó, Domas và Hokuro gia nhập nhóm của cậu, cùng nhau chiến đấu chống lại quân đoàn địa ngục. Trong lúc ấy, Gigan cũng dốc sức bảo vệ những người yếu thế nhất, đặc biệt là Boji và Keiji. Thế nhưng Desa dùng sức mạnh phóng ra tia sét đánh trúng Gigan, khiến hắn ngất xỉu. Boji không muốn đứng yên nhìn, nên chuẩn bị đối đầu Desa. Nhưng Domas chặn lại, quyết tâm hy sinh bản thân để cầu xin sự tha thứ của Boji. Trước khi giao chiến, Domas hỏi Desa lý do hắn đến đây. Desa đáp rằng ngoài việc đánh bại Boss và chiếm lấy vương quốc, mục đích thật sự của hắn là giết người phụ nữ đã thả các tù nhân và là kẻ chủ mưu gây ra mọi hỗn loạn này, Mirano. Khi nghe đến cái tên ấy, Boji liền nhớ lại quá khứ, Mirano từng ra lệnh cho binh lính tàn sát vương quốc Seiya. Mẹ của cậu, vì không muốn chứng kiến cảnh con trai mình phải bỏ mạng, đã quyết định liều mình bảo vệ con, dù phải hy sinh cả mạng sống. Nhưng trong giây phút ấy, binh lính của Mirano đã phản bội và kết liễu bà. Hồi ức này khiến Boji đau buồn, nhưng cậu gạt sang một bên để tập trung vào hiện tại. Desa ra lệnh bắt giữ Gigan vì hắn là tội phạm, điều mà Boji hoàn toàn không biết. Desa giải thích rằng trước kia, Gigan từng phản bội hắn để cứu một đứa bé cùng tộc, nhưng cuối cùng vẫn bị bắt. Để dằn mặt, Desa đã giết đứa bé ngay trước mặt Gigan, cảnh cáo rằng không ai được phép phản bội cấp trên. Nhưng Boji chẳng bận tâm Gigan có phải tội phạm hay không, bởi cậu xem hắn là bạn và sẵn sàng hy sinh vì hắn. Điều này được chứng minh khi cậu lao ra đỡ một tia sét của Desa thay cho Gigan. Trước tình cảnh đó,
Desa liên lạc với anh trai mình, bối rối không biết phải xử lý cậu bé phá hỏng kế hoạch ra sao. Despa khuyên hắn rút lui, vì hắn không phải đối thủ của Boji, càng không thể chống lại Boss. Lựa chọn khôn ngoan nhất chính là thực hiện kế hoạch B, buộc Boji phải một mình đối đầu Boss. Desa đồng ý và rời khỏi lâu đài, nhưng không quên mang theo Gigan, ép hắn phải gia nhập quân đoàn địa ngục. Trước khi rời đi, Gigan nói lời từ biệt với Boji bằng ngôn ngữ ký hiệu, bày tỏ lòng biết ơn vì cậu đã cứu hắn khỏi tay Desa. Về phía Domas và Hokuro, họ quỳ xuống cầu xin sự tha thứ từ cậu. Nhưng Boji bật khóc rồi bỏ chạy, vì nỗi hận thù từ sự phản bội trước kia khiến cậu khó lòng tha thứ. Cage liền đuổi theo, dù cậu thi chạy lên đỉnh lâu đài để làm cậu vui lên. Boji đồng ý, gác lại nỗi buồn, chỉ còn tập trung chơi đùa cùng bạn, khiến cả Domas và Hokuro xúc động khi chứng kiến. Ở một nơi khác, Uken đã tự giải thoát mình và chuẩn bị gây ra hỗn loạn mới. Quá khứ hé lộ rằng hắn là con trai của Satin, cựu vương địa ngục, một vị thần khát khao bất tử nên đã sinh con với loài người. Ngoài Uken, ông còn có hai người con khác là Desa và Despa. Tuy cả ba đều thừa hưởng sức mạnh của cha, nhưng chỉ có Uken sở hữu quyền năng bất tử. Theo thời gian, quyền năng này khiến hắn phát điên, đánh mất lý trí lẫn linh hồn. Cuối cùng, hai người em buộc phải giam cầm hắn trong ngục tối. Nhưng không lâu sau, Mirano đã giải thoát cho hắn, dẫn đến biến cố hiện tại. Lúc này, Boji và Cage trở lại mặt đất, ngay lập tức nhìn thấy một người đàn ông gục ngã. Cage nhận ra đó là Apis, nên cả hai vội đưa ông đến chỗ nữ hoàng để chữa trị. Nhưng Apis bất ngờ tỉnh lại như chưa hề hấn gì. Thấy cậu muốn đưa mình đi gặp nữ hoàng, ông liền ngăn lại vì tiết lộ rằng bản thân đã liên minh với Mirano, trong khi bà lại có ý định giết nữ hoàng và hủy diệt vương quốc để được hạnh phúc bên Boss, người mà bà bí mật yêu thương. Sau đó, Apis khuyên Boji nên rời đi để tránh rắc rối, nhưng Cage kiên quyết phản đối. Điều này buộc Apis phải giơ nắm đấm định giao chiến. Tuy nhiên, ngay khi cảm nhận sức mạnh khủng khiếp tỏa ra từ cậu bé, ông đã lập tức từ bỏ ý định. Bất ngờ trước sự trưởng thành của Boji, ông quyết định không cản đường, hy vọng cậu với sức mạnh hiện tại có thể cứu lấy cả vương quốc, và cũng hy vọng cậu sẽ cứu được Mirano, người mà ông mang ơn. Ở nơi khác, Domas và Hokuro cuối cùng cũng phá hủy được cánh cổng địa ngục, sau đó trở lại mặt đất để hỗ trợ Boji. Tại vương quốc, Joku bị dồn vào đường cùng trước sự xuất hiện bất ngờ của Uken. Không còn linh hồn, hắn bị Mirano điều khiển để giết Joku cùng bè lũ. Quyết định của Joku là bỏ chạy, bỏ mặc đồng bọn. Nhưng ngay lúc đó, Boji kịp thời xuất hiện ngăn chặn. Cảm nhận sức mạnh to lớn của cậu, Joku giả vờ đầu hàng để khiến Boji mất cảnh giác, rồi bất ngờ tấn công bằng độc. Nhưng độc dược lại không hề ảnh hưởng đến Boji, bởi là con trai của người khổng lồ, cậu có khả năng kháng độc. Không còn lựa chọn nào khác, Joku toan bỏ trốn một lần nữa, nhưng Boji dùng kỹ năng kiếm thuật đánh gục hắn và bắt giữ. Ngay sau đó, Uken tái xuất và chuẩn bị đối đầu Boji. Cậu cũng lập tức muốn hạ gục hắn. Thế nhưng đó lại là quyết định sai lầm, vì Boji không biết rằng Uken bất tử và không thể bị đánh bại dễ dàng. Dù vậy, thật bất ngờ, Boji né tránh được toàn bộ đòn tấn công của hắn và còn phản công chúng nhiều nhát kiếm. Nhưng trái với kỳ vọng, Uken vẫn đứng vững và bật cười nhạo cậu, vì cậu không biết rằng hắn vốn bất tử. Cậu bé vẫn tiếp tục tấn công và thậm chí chém gãy được thanh kiếm của hắn, khiến hắn hoàn toàn sơ hở. Nhưng đáng tiếc cho Boji, Uken lập tức tái tạo lại kiếm bằng sức mạnh của hắn rồi cười nhạo, biết rằng cậu sẽ không bao giờ có thể đánh bại được mình. Dù vậy, Boji vẫn không bỏ cuộc, cố gắng tìm mọi cách để hạ hắn, bởi cậu hiểu rằng nếu không làm vậy, cả dân tộc sẽ gặp nguy hiểm. Lúc này, Cage nhảy vào, hét lên rằng Uken là kẻ bất tử, yêu cầu cậu tránh xa hắn càng nhiều càng tốt. Nghe lời, Boji rút lui. Tuy nhiên, khi Uken tiến lại gần Joku để kết liễu hắn, Boji lại quay lại để bảo vệ. Ở một nơi khác trong vương quốc, Apis được nữ hoàng Healing tìm thấy trong tình trạng trọng thương. Bà dồn hết sức mạnh để chữa trị cho ông. Sau khi hồi phục, Apis dự định quay lại giúp Mirano, hành động này được coi là phản bội vương quốc. Nhưng Healing vẫn đồng ý, bởi bà tin rằng bất kể chuyện gì xảy đến với Apis hay Mirano, thì con trai bà, Boji, sẽ cứu được vương quốc. Bà cảm nhận trong cậu một luồng ánh sáng hy vọng, giống hệt như cảm giác lần đầu bà gặp Boss. Không lâu sau, Domas và Hokuro cũng tới. Việc đầu tiên họ làm là xin lỗi nữ hoàng vì từng toan lấy mạng Boji. Bất ngờ thay, bà tha thứ ngay lập tức, chỉ dặn họ hãy lấy mạng sống để bảo vệ cậu. Hai người không chút do dự đồng ý, vì họ biết mình nợ cậu quá nhiều. Trong khi đó, Bo trong ngục tối và muốn giải thích với Bebin lý do hắn kính trọng Mirano. Thì ra nàng vốn thuộc về vương quốc Huma, nơi chỉ có những pháp sư đủ sức đối đầu các thần tối cao mới được sinh sống.
Trong một trận chiến giữa cha của Mirano và Boss, Boss giành thắng lợi, nhưng bản thân cũng gần như mất mạng. Lúc ấy, mẹ của Mirano, với tấm lòng nhân hậu, đã dùng sức mạnh chữa lành cho ông. Nhờ vậy, Boss quyết định liên minh với vương quốc Huma, cùng họ đối đầu thần linh. Trong thời gian đó, ông cũng chứng kiến Mirano lớn lên và đem lòng yêu quý nàng vì sự nhân từ. Tuy nhiên, ngay cả khi có liên minh với Boss, vương quốc Huma vẫn không thắng nổi thần linh. Họ buộc phải cầu viện đến vương quốc xa xôi Giao. Điều không ai ngờ là người Giao vốn dối trá, dù ban đầu họ dạy cho dân Huma phép thuật và đạo lý tốt đẹp. Sau đó, Giao phản bội, quay sang liên minh với thần tối cao, vì thấy họ mạnh hơn. Kết quả, vương quốc Huma bị tàn sát, trong đó có cả mẹ của Mirano, và chính nàng cũng bỏ mạng. Quay lại hiện tại, Boji cứu Joku khỏi tay Uken và chuẩn bị đối đầu hắn để kết thúc mọi chuyện. Nhưng đáng tiếc, cậu nhanh chóng kiệt sức, bất lực vì không thể hạ gục hắn. Uken liền dồn toàn lực tung đòn kết liễu. Ngay lúc ấy, đội trưởng quân đoàn địa ngục cùng Despa xuất hiện kịp thời ngăn cản, cứu Boji thoát chết. Dù an toàn, Boji vẫn day dứt vì không thể thắng Uken. Muốn cậu bớt buồn, Despa nói rằng cậu đã làm rất tốt khi cầm chân được hắn đủ lâu để mọi người tới giúp. Sau đó, ông liên lạc với Desa để nhờ phóng sét đánh gục Uken. Nhưng bất ngờ thay, lần này hắn chặn được sét, điều chưa từng xảy ra, rồi lao tới định giết Despa. Đội trưởng quân đoàn địa ngục lập tức lao vào ngăn cản nhưng bị đánh bại dễ dàng. Chứng kiến cảnh này, Boji tràn đầy phẫn nộ, lao tới tấn công bằng toàn bộ sức lực. Cậu phá hủy được cả kiếm và mũ giáp của hắn, tưởng như đã khiến hắn mất khả năng chiến đấu. Nhưng vì Uken bất tử, hắn hồi phục ngay lập tức rồi phản công, làm Boji bị thương nặng. Hắn chuẩn bị tung đòn cuối cùng để giết cậu. Thấy bạn mình nguy khốn, Cage liều mạng xông tới, dùng toàn bộ cơ thể phình to ra để nuốt chửng Uken. Nhưng đó lại là sai lầm, vì Uken quá mạnh, đã xé nát cơ thể Cage. Cảnh tượng ấy khiến Boji tuyệt vọng. Trong khi đó, câu chuyện về Mirano tiếp tục. Boss giải thích với Bebin rằng khi ông tìm thấy nàng, cơ thể đã biến dạng và mất cả đôi tay, ông phẫn nộ đến mức tiêu diệt toàn bộ người của vương quốc Giao. Sau đó, ông đưa nàng đến một người quen để chữa trị. Tuy có thể cứu sống, nhưng từ đó Mirano phải mang mặt nạ giả thay cho khuôn mặt, điều này để lại trong lòng nàng một vết thương tâm hồn sâu sắc. Trở lại với Boji, sau khi thấy người bạn thân biến mất khỏi cõi tồn tại, cậu chìm trong nỗi buồn vô hạn. Nhưng do đã kiệt sức, cậu nhanh chóng bị Uken hạ gục. Thế là Cage, Boji và Despa đều thất bại, niềm hy vọng cuối cùng của vương quốc dường như đã tắt. Trong khoảnh khắc ấy, Mirano bộc lộ trái tim nhân hậu ngày xưa, dùng phép thuật để cố gắng chữa lành cho họ. Điều này đưa họ đến một cõi giới giữa sự sống và cái chết. Ở đó, Boji và Despa đều an toàn, chờ Cage đến. Nhưng Cage lại muốn đi theo mẹ mình sang thế giới bên kia. Chỉ đến khi Mirano xuất hiện khuyên nhủ, cậu mới thay đổi ý định. Dù không hiểu tại sao nàng lại giúp, Cage nhớ ra rằng mình phải quay lại cõi sống để hỗ trợ Boji. Trước khi đi, cậu cảm ơn nàng. Những lời này làm lòng Mirano dịu lại, gương mặt và đôi tay vốn mất đi cũng hồi phục. Sau đó, nàng biến mất, cho thấy cuối cùng nàng đã được cứu rỗi, dù điều đó khiến Daida bị bỏ lại một mình nơi lạc giới. Trong khi ấy, Uken vẫn gây rắc rối. Sau khi hạ gục Boji, Cage và Despa, hắn quay sang định giết Mitsumata. Nhưng đúng lúc ấy, Bebin xuất hiện, kịp thời ngăn cản. Bebin không đến một mình, đi cùng ông là Domas, Apis và Doxy, được gọi là tứ đại vệ. Nhờ kỹ năng kiếm của Domas và sức mạnh phi thường của Doxy, tứ đại vệ tạm thời áp chế được Uken dù hắn bất tử. Trong lúc bị kìm hãm, Uken nhớ lại những lời dạy khôn ngoan của anh trai Despa, tìm cách thoát ra và phản công dữ dội. Hắn khiến cả 4 người trọng thương, nhưng dù vậy, họ vẫn không định bỏ cuộc, bởi họ là tứ đại vệ, tấm lá chắn cuối cùng chống lại Uken. Cùng lúc đó, trong cõi giới trung gian, Boji nhìn thấy mẹ mình, Sina, từ xa. Cậu òa khóc, nhớ lại sự hy sinh của bà. Trong khi đó, Sina chất vấn Mirano, muốn biết vì sao nàng lại hành động sai trái suốt bấy lâu. Vốn là người có trái tim nhân hậu, Mirano thú nhận rằng tất cả chỉ vì nàng muốn được ở bên Boss, người mà nàng vô cùng trân trọng. Ngoài ra, do từng ký khế ước với ác quỷ để phong ấn linh hồn vào chiếc gương, nàng buộc phải hành động tàn ác, bởi khi kết thúc cuộc đời, con quỷ ấy sẽ nuốt chửng linh hồn nàng. Sau khi nghe lời giải thích này, Sina đã hiểu rõ hơn quan điểm của Mirano. Tuy nhiên, bà cho cô biết rằng vì những hành động sai trái của mình, cô sẽ phải sống cô độc đến hết đời, khác với Boji, người đã có rất nhiều bạn bè và đồng minh sẵn sàng hy sinh để bảo vệ cậu. Hiểu ra điều đó, Mirano nổi cơn thịnh nộ, dùng phép thuật để biến mất khỏi không gian họ đang ở, chỉ để lại Boji và Despa.
Hai người này bàn bạc xem phải làm gì với cô gái, có nên bắt cô trả giá cho những lỗi lầm hay không. Despa kể cho cậu bé nghe đôi chút về quá khứ của Mirano và Boji không thể cầm nước mắt khi chứng kiến tất cả nỗi đau mà cô từng trải qua. Vì vậy, họ quyết định không phán xét cô nữa, thay vào đó tìm cách giúp cô chuộc lỗi. Nhưng Despa hiểu rõ, đó gần như là một nhiệm vụ bất khả thi, bởi nếu cô đã dâng linh hồn cho quỷ dữ, thì chẳng còn cách nào cứu vãn. Trở lại hiện thực, dù tứ đại vệ sĩ dốc toàn lực để đánh bại Uken, sự bất tử của hắn quá mạnh, khiến hắn lần lượt hạ gục Domas, Doxy, Erpis và Bebin. May mắn thay, Hokuro kịp thời xuất hiện để giúp họ chống lại kẻ thù. Thế nhưng Hokuro chỉ là một binh sĩ cấp thấp nên nhanh chóng bị Uken đánh gục. Tình hình trở nên vô vọng cho đến khi Despa và Ketch bất ngờ trở lại từ cõi chết. Ngay khoảnh khắc đó, Boss xuất hiện, tung đòn đánh khiến Boji bất tỉnh, rồi làm điều tương tự với tất cả những người khác. Hắn gom mọi người lại một chỗ để dùng quyền năng chữa lành mà hắn thừa hưởng từ Hoàng hậu Hy Linh, hồi sinh tất cả. Nhờ vậy, Boji và đồng đội không chỉ sống lại mà còn tràn đầy năng lượng hơn bao giờ hết, đến mức tin rằng lần này họ có thể đánh bại Uken. Tuy nhiên, Boss quyết định tự mình đối đầu với kẻ thù. Điều khiến ai nấy kinh ngạc là hắn dễ dàng áp đảo Uken, bởi khả năng tái sinh của hắn cần thời gian. Trong khi Boss liên tục phá hủy cơ thể hắn rồi phong ấn vào một tảng đá khổng lồ, không cho hồi phục. Vấn đề là Boss đã lộ rõ bản chất vô tâm, hắn không hề quan tâm đến nỗi đau mà kẻ địch phải chịu đựng. Chính vì điều này, Boji quyết định đối mặt với cha mình. Trước đó, Boss đến bên Mirano, thẳng thắn nói rằng mọi thứ hắn từng làm cho cô đều vô nghĩa, bởi họ sẽ không bao giờ có thể bên nhau như trước. Điều này khiến Mirano đau lòng, vì trong khi Boss vẫn sống trong thân xác Daida, thì linh hồn cô mãi mãi bị cầm tù trong chiếc gương, không có lối thoát. Sau đó, Boss đứng sừng sững trước Boji và mọi người, tuyên bố sẽ tha mạng cho họ nếu họ thề trung thành. Nếu không, hắn sẽ tiêu diệt từng người một. Trước tình thế ấy, Boji đã sáng suốt lựa chọn đối đầu với cha. Bởi hơn cả tình phụ tử, cậu yêu thương người em trai Daida và cậu sẽ không ngần ngại chiến đấu để cứu em. May mắn là tứ đại vệ sĩ cũng đứng về phía Boji, quyết tâm bảo vệ cậu bằng mọi giá. Người đầu tiên xông lên là Domas, nhưng cậu bé đã dùng kỹ năng khống chế ông, bởi Boji không muốn bạn bè bị thương dưới tay Boss, kẻ mà cậu tin rằng chỉ có mình mới có thể đánh bại. Thế là trận chiến được mong đợi từ lâu giữa Boss và Boji bắt đầu. Ban đầu, cậu liên tục gặp bất lợi, nhưng sau khi bắt nhịp, Boji đã phá vỡ lớp phòng thủ của cha, khiến ông hoàn toàn suy yếu, điều khiến Domas vô cùng kinh ngạc trước sự trưởng thành vượt bậc của học trò nhỏ. Trong lúc không còn gì để mất, Boss định ra tay tiêu diệt Mirano vĩnh viễn, nhưng Boji kịp thời ngăn chặn. Chớ trêu thay, chính Mirano lại cầu xin Boji hãy tiêu diệt mình, bởi cô không còn lý do gì để tiếp tục sống. Boss cũng chấp nhận từ bỏ thân xác Daida để đi cùng cô sang thế giới bên kia, nơi linh hồn họ vốn thuộc về quỷ dữ. Nghe theo nguyện vọng, Boji phá hủy Mirano, giải thoát linh hồn của cả cô và Boss. Nhưng đúng lúc đó, con quỷ xuất hiện, định nuốt cả hai linh hồn. Cuối cùng, nó chỉ nuốt được Mirano, còn linh hồn Boss thì sang thế giới bên kia. Riêng Mirano thì bị đày xuống một cõi đau khổ vĩnh hằng, nơi cô chỉ có thể chứng kiến con quỷ ăn linh hồn người khác, chờ đến lượt mình. Trong khi đó, Daida đang bị giam trong cõi limbo, nhìn thấy ký ức giữa cha mình và Mirano. Họ từng thân thiết như cha và con gái, Boss luôn bảo vệ cô, kể cả khi cô từng có ý định tự hại bản thân sau cái chết của mẹ. Nhờ hắn, cô đã vượt qua bóng tối, sống hạnh phúc bên cạnh hắn, sẵn sàng giúp hắn thực hiện ước mơ dù bản thân cô có thể phải chịu cô đơn. Trong một ngày yên bình, Boss thú nhận với Mirano rằng ước mơ lớn nhất của hắn là trở thành người đàn ông mạnh nhất thế giới. Lời thú nhận ấy khiến cô bất ngờ, vì cô hiểu rằng nếu hắn đạt được ước mơ, họ sẽ chẳng thể mãi bên nhau. Nhưng để hắn hạnh phúc, cô vẫn đưa hắn đến hang động nơi con quỷ ban phát điều ước. Khi Boss nói ra ước muốn, con quỷ đồng ý nhưng với điều kiện hắn phải đánh đổi sinh mạng đứa con chưa chào đời của mình. Lúc này, Daida tin rằng đứa trẻ ấy là anh trai Boji, nhưng khi nhận ra sự thật, cậu mới biết đứa bé đó chính là mình. Những ký ức ấy khiến Limbo sụp đổ và Daida trở lại hiện thực. Tỉnh dậy, cậu nghe thấy cha mình khẩn cầu hãy cứu Mirano. Đối mặt với con quỷ, Despa cùng anh trai Desa triệu hồi tia sét trói chặt nó, để đội trưởng địa ngục tung đòn cuối. Lợi dụng thời khắc đó, Despa định ước cho Uken hồi sinh, nhưng Daida lại hét lên ước nguyện cứu Mirano, buộc con quỷ phải thực hiện lời cậu. Mirano sống lại, và lần đầu tiên Daida được ôm cô. Điều bất ngờ là cậu đã yêu cô ngay lập tức, thậm chí cầu hôn, sẵn sàng bỏ qua mọi lỗi lầm của cô. Dù vậy, những người từ địa ngục không hề có ý định tha thứ. Đội trưởng định xử tử Mirano,
nhưng tứ đại vệ sĩ đã ngăn lại. Despa nhớ lại lời Uken từng nói, chưa phải lúc hắn được sống lại, vì thế ông quyết định tha cho Mirano, đổi lại là một khoản bồi thường bằng tiền và châu báu. Quyết định ấy hoàn toàn do Despa đưa ra, và khi có người nhắc rằng phải hỏi ý kiến Desa, điều bất ngờ là Desa cũng đồng ý, chỉ yêu cầu họ quay về với một chiến lợi phẩm thật lớn. Ít lâu sau, Hoàng hậu Hy Linh dẫn binh sĩ đến. Nhìn thấy con trai đã trở lại thân xác, bà không kìm được ôm chặt Daida, rồi ôm cả Boji, xúc động trước sự trưởng thành của họ, dù trong mắt bà, cả hai vẫn mãi là những đứa trẻ. Nhưng rồi bà nhận ra sự hiện diện của một người phụ nữ lạ. Khi Daida giải thích đó chính là Mirano, kẻ đã giam cầm mình và đứng sau mọi bi kịch, bà lập tức yêu cầu xử tử. Trước sự kinh ngạc của tất cả, Daida tuyên bố Mirano sẽ là vợ mình. Cậu giải thích với mẹ rằng, dù cô từng gây ra bao đau khổ, thì với tư cách một vị vua, cậu chọn tha thứ và bắt đầu một cuộc đời mới bên cô. Những lời ấm áp ấy khiến Mirano bật khóc. Ngẩng lên trời, cô thấy linh hồn mẹ mình, nữ hoàng Sina, cùng Bos mỉm cười chúc phúc. Điều đó cho cô niềm tin rằng con đường mới của mình chính là ở cạnh Daida, chuộc lỗi bằng cách mang lại hạnh phúc cho người khác, cũng như tìm kiếm hạnh phúc cho bản thân. Cái kết hạnh phúc này khiến tất cả đều vui mừng. Về phía Daida, với tư cách là một vị vua, cậu xin lỗi vì đã là nguyên nhân gây ra tất cả, bởi nếu không vì lòng kiêu hãnh và khát vọng trở thành người mạnh nhất, bi kịch này đã không xảy ra. Tuy vậy, chính sự thành thật này khiến mọi người tin rằng Daida xứng đáng làm vua. Nhưng Boji lại cảm thấy không thoải mái, vì cả hành trình của cậu vốn chỉ để trở thành một vị vua. May mắn là Daida đã nhường lại ngôi vị, giúp cậu bé hạnh phúc. Dù vậy, Boji vẫn không tự tin vì từ nhỏ nữ hoàng Hy Linh từng khiến cậu mất niềm tin vào bản thân. Nhưng nhờ Casey, người đã cho cậu thấy trong mắt mình, Boji chính là một vị vua tốt, cậu bé mới dần lấy lại dũng khí. Cuối cùng, Boji chấp nhận trở thành vua mới, và tứ đại vệ sĩ lập tức thề trung thành với cậu. Họ còn quyết định ăn mừng lễ đăng quang của cậu, cố gắng tung hô cậu bé lên không trung. Ban đầu, Boji tưởng họ muốn hại mình nên né tránh, nhưng khi nghe Casey trấn an rằng tất cả đều trung thành, cậu để họ nâng mình lên. Lần đầu tiên cảm nhận được hạnh phúc thực sự khi giấc mơ trở thành vua đã thành hiện thực sau bao gian nan. Về phía Casey, dù không nỡ rời xa, nhưng cậu vẫn nghĩ rằng Boji không còn cần mình nữa, nên lặng lẽ rút lui để xây dựng một cuộc sống mới. Trong khi Boji ngồi trên ngai vàng nhận lời thề trung thành của binh sĩ, cậu vẫn cảm thấy trống trải vì thiếu vắng bạn thân. Cậu sai Domas và Hokuro đi tìm, nhưng không thấy tung tích, nên chỉ còn biết chờ ngày Casey quay về. Trong lúc chờ đợi, Boji đội vương miện lên đầu, bắt đầu gánh vác trọng trách của một vị vua. Nhưng rồi một mối đe dọa mới xuất hiện, Kebao quay lại, lần này chỉ để giải thoát cho Uken nhằm trả ơn. Sau khi chặt đầu hắn và ném xuống biển, hắn rời đi, coi như đã cân bằng món nợ. Thời gian trôi qua, Boji chu toàn bổn phận một vị vua, nhưng làm trong sự u sầu vì nhớ Keiji. Thấy vậy, Hy Linh nhắc nhở rằng bổn phận của một vị vua là phải mang lại hạnh phúc cho thần dân, không để họ thấy mình lo âu hay buồn bã. Trong khi đó, Keiji xây một căn nhà gỗ nhỏ, tìm việc ở làng để bắt đầu lại. Nhưng do thuộc tộc bóng, cậu bị kỳ thị, chẳng ai thuê và thậm chí phá hoại tài sản của cậu. Dù thế, Keiji không bỏ cuộc, tự nhủ ngày mai sẽ tốt hơn. Một đêm, cậu mơ thấy mình chơi đùa cùng Boji, nhưng tỉnh dậy thì buồn bã khi biết đó chỉ là mơ. Bất ngờ thay, Boji thực sự xuất hiện trước mắt, và cả hai òa khóc trong cuộc hội ngộ xúc động. Boji giải thích rằng cậu đã từ bỏ ngôi vua và trao lại cho Daida, vì Hy Linh đã nói một vị vua phải mang lại hạnh phúc cho người khác. Nhưng nếu bản thân không hạnh phúc thì tốt hơn hết là không nên làm vua. Với Boji, hạnh phúc là được ở bên Keiji. Dù vậy, Boji khẳng định cậu chưa hề từ bỏ giấc mơ làm vua. Cậu muốn trở thành một vị vua, nhưng lần này từ con số 0, lập nên một vương quốc mới của chính mình. Nghe vậy, Keiji quyết định đồng hành cùng cậu trên con đường mới, cho đến ngày thấy cậu trở thành vị vua của một vương quốc hoàn toàn do mình gây dựng.